Resident Evil 9 sẽ có quy mô và ngân sách đầu tư lớn nhất trong cả series. Một tin đồn mới hé lộ rằng Resident Evil 9 của Capcom có thể có kinh phí đầu tư lớn nhất mà loạt game kinh dị sinh tồn này từng có. Phần thứ 9 gần như đã được xác nhận trong loạt game Resident Evil của Capcom và nó đã được đồn đại là có kinh phí lớn nhất mà loạt game từng thấy. Tựa game Resident Evil mới nhất được phát hành gần đây là phiên bản làm lại của Resident Evil 4 năm 2005, đã ra mắt vào đầu năm nay với sự hoan nghênh của giới phê bình và có lẽ được coi là phiên bản làm lại trò chơi điện tử hay nhất từ trước đến nay với hình ảnh được cập nhật hiện đại và lối chơi hành động hấp dẫn. Có thể nói rằng các game thủ hiện đang ở giữa thời kỳ phục hưng của Resident Evil. Việc phát hành Resident Evil 7 Biohazard vào năm 2017 đã tiếp thêm sức mạnh cho một thương hiệu đã qua thời hoàng kim từ lâu. Biohazard lần đầu tiên giới thiệu một giai điệu kinh dị hiện đại sắc nét hơn và lối chơi góc nhìn thứ nhất nhập vai trong lịch sử lâu đời của loạt game chính. 2 năm sau, Capcom bắt đầu chuỗi các bản làm lại Resident Evil được đón nhận nồng nhiệt với Resident Evil 2, và tiếp nối điều đó một năm sau đó với bản làm lại Resident Evil 3 nhỏ hơn, tập trung vào hành động hơn. Năm 2021 chứng kiến sự ra mắt của phần tiếp theo rất được mong đợi của Biohazard, Resident Evil Village, kể lại câu chuyện của Ethan Winters khi anh dấn thân vào một ngôi làng Romania khủng khiếp để tìm kiếm đứa con gái bị bắt cóc của mình. Với bản game làm lại Resident Evil 4 Remake và bản DLC Separate Way của nó vừa mới làm hài lòng những người hâm mộ lâu năm. Capcom đã bắt đầu hướng tới những gì tiếp theo cho loạt game kinh dị sinh tồn, và đó rất có thể sẽ là phần tiếp theo của loạt game chính là Resident Evil 9. Theo báo cáo của Insider Gaming, một nhân vật nội bộ của Resident Evil tên là Dusk Gurlem đã biết rằng phần thứ 9 được đồn đại này sẽ là trò chơi Resident Evil lớn nhất từ trước đến nay và do đó sẽ có ngân sách đầu tư lớn nhất so với bất kỳ trò chơi nào trong series cho đến nay. Dusk Gurlem tiếp tục tuyên bố rằng Resident Evil 9 sẽ kết thúc cốt truyện của Ethan Winters trong Resident Evil 7 Biohazard. Điều đáng ngạc nhiên là theo Dusk Gurlem, Resident Evil 9 đã được phát triển từ năm 2018, nhưng rất có thể vẫn đang trong giai đoạn tiền sản xuất sớm vì Capcom đã khá bận rộn với Resident Evil Village và một loạt các phiên bản game làm lại kể từ đó. Có lẽ thú vị nhất là việc Dusk Gurlem đề cập đến bối cảnh tiềm năng của trò chơi. Dusk Gurlem tuyên bố rằng Resident Evil 9 sẽ diễn ra ở một thị trấn ma phía Tây. Điều này có nghĩa là người chơi sẽ được đưa trở lại biên giới nước Mỹ cũ hay một thị trấn phía Tây hiện đại thì vẫn chưa rõ ràng, nhưng viễn cảnh về một Resident Evil phía Tây chắc chắn sẽ khiến nhiều người hâm mộ phấn khích. Ngoài ra, vì DLC Shadow Approach của Resident Evil Village có thể chơi được cả ở góc nhìn thứ ba, nên khả năng cao là Resident Evil 9 sẽ cung cấp cho người chơi tùy chọn chơi cả lối chơi góc nhìn thứ nhất và góc nhìn thứ ba. Dusk Gurlem đã bày tỏ rằng Resident Evil 9 sẽ không sẵn sàng ra mắt cho đến năm 2025. Điều này sẽ tạo ra khoảng cách khá chuẩn là 4 năm kể từ Resident Evil Village ra mắt vào năm 2021. Nếu điều này thực sự là sự thật thì hẳn là Capcom sẽ không sớm chính thức ra mắt Resident Evil 9 vào năm sau như một phần của buổi giới thiệu PlayStation hoặc Xbox, hoặc tại sự kiện Summer Game Fest hàng năm của Geoff Keighley.